Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm theo dõi, ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ giải phần bài tập bài số 2, các phép biến đổi lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11 cánh diều. Ta đi vào bài số 1. Cho cos alpha bằng 3/5. Alpha lớn không nhỏ hơn pi trên 2. Trước tiên mình sẽ làm cái góc này các em. Lớn không nhỏ pi trên 2 đang nằm góc này. Như vậy cos dương sin dương. Cos dương sin dương mà ta đã có cos bằng 3/5 rồi. Thì ta có sin sẽ bằng căn của 1 trừ cos bình. Bằng căn của 1 trừ 3/5 tất cả bình. Thì nó sẽ bằng bao nhiêu các em? 5/25 trừ 9 cộng 16. 16 là căn ra lực 4/5. Rồi bây giờ ta tính sin A cộng pi trên 6. Sin alpha nè, cộng pi chia 6. Sin A cộng B sẽ bằng sin A cos B cộng cos A sin B. Sin alpha cos pi trên 6 cộng cos pi cos alpha sin pi trên 6. Sin alpha thì bằng 4/5. Cos alpha cos pi trên 6. Cos pi trên 6 chỗ này các em. Cos đây nè, chỗ này nè. Căn 3/2. Cos alpha thì mình mới người ta cho 3/5 đây. Sin pi chia 6 thì chiếu vô đây. Ở đây là 1/2 nè. 1/2 để bằng 4 căn 3 cộng cho 3 chạy cho 10. Rồi cos A cos alpha trừ pi chia 3. Cos A trừ B sẽ bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Bằng cos alpha cos pi chia 3. Cos alpha thì bằng 3/5. Cos pi chia 3. Cos pi chia 3 chỗ này nè. Chỉ chỗ này là 1/2. Sin alpha thì 4/5 đây. Sin pi trên 3 thì bằng căn 3/2. Như vậy nó cũng bằng 4 căn 3 cộng 3 chia cho 10. Rồi, bây giờ ta tính tan của alpha cộng pi chia 4. Tan của alpha cộng pi chia 4 là bằng tan alpha cộng tan 1 trừ tan alpha tan pi chia 4. Tan alpha bằng cái gì các em? Tan alpha là bằng sin alpha chia cos alpha. Sin alpha thì bằng 4/5. Cos alpha thì bằng 3/5. 5 bỏ đi thì bằng 4/3. Mình thế vào đây các em. 4/3 cộng tan pi chia 4 là bằng 1. Bằng 7/3 trừ 1/3. Như vậy bằng trừ 7. Rồi, sang bài số 2. Tính
A bằng sin alpha trừ 17 độ cos alpha cộng 13 độ trừ sin alpha cộng 13 độ cos alpha trừ, đây là sin A cos B trừ sin B cos A là bằng sin A trừ B. Như vậy câu B này đây. Câu 2A. Sin A cos B trừ sin B cos A là bằng sin của A trừ B. A trừ 17 độ. Đó. Bằng sin A trừ 17 độ trừ A. Với A bỏ đi. Trừ 17 với trừ 13 là bằng trừ 30. Cos đối mà đây không phải cos cho nên mang dấu trừ. Sin 30 độ thì 1/2 cho nên đây trừ 1/2. Câu B. Đây là cos A cos B trừ sin A sin B. Như vậy bằng cos của A cộng B. B cộng B trên 3 cộng cho B trên 6. B với B là mất. Đây là 3B trên 6. 3B trên 6 là bằng B chia 2. Cos của B chia 2 thì bằng 0. Rồi. Chúng qua bài số 3. Tan A cộng B bằng 3. Tan A trừ B bằng 2. Tính tan 2A. Tan 2B. Như vậy câu A này ta lấy tính tan 2A cái là mình lấy tan nè của công đây nè. A cộng B này. Bằng tan A cộng B rồi đi tan A trừ B trên 1 trừ tan mà đây cộng B với trừ B là hết rồi. A3 là 2A nè. Vậy đây sẽ ra là tan 2A. Tan A cộng B thì bằng 3 mình thấy không? Đây là trừ cho 2. Trên 1 trừ cho 3 nhân cho 2 bằng 1 phần trừ 5 của em. A cộng B trừ B cộng nha. Cộng nha. Như vậy 3 cộng 2 là bằng 5. Đây 1 trừ 6 là trừ 5. Như vậy cuối cùng là bằng trừ 1. Đó. Bây giờ tan của 2B. Tan của 2B thì mình lấy. Muốn có tan 2B thì mình lấy tan A cộng B trừ đi A trừ B bằng tan A cộng B trừ đi tan 1 cộng đây A trừ A hết nè. B trừ cho trừ B là thành ra 2B. Tan A cộng B là 3. Này là 2. Thêm 1 cộng cho 3 nhân 2 bằng 1/7. 1/7. Rồi. Ta sang bài số 4. Cho sin A bằng 2 trên căn 5.
tính sin 2A. Rồi tính cos 2A rồi cos 4A. Người ta có cos 2A là bằng gì? Cos 2A này là bằng 1 trừ 2 lần sin bình phương A, bằng 1 trừ cho 2 lần 2 trên căn 5 tất cả mũ 2 bằng 1 trừ đi 8 phần 5. 1 trừ đi 8 phần 5 rồi là bằng trừ 3 phần 5. Đó. Rồi cos 4A sẽ bằng 2 lần cos bình phương 2A trừ 1 bằng 2 lần nhân cho trừ 3 trừ 1 9 2 18. Như vậy bằng trừ 7 phần 25. Đó. Bài ta xong bài số 4 rồi. Qua bài số 5. Số 5 là cho sin alpha cộng cos alpha bằng 1. Tính sin 2 alpha. Cái bình phương đây này các em. Bình phương đây nè. Sin A tương đương lên tương đương cộng 2 lần sin A. Đó. Và sin bình cộng cos bình là bằng 1. 2 sin A cos A là bằng sin 2A. Như vậy mình có sin 2A sẽ bằng 1 trừ 1 bằng 0. Rồi. Qua bài số 6 em. Bài số 6. Cho cos 2A bằng 1/3. A lớn pi trên 2 nhỏ hơn pi. Tính sin A cos A tăng A. Mình có A là lớn hơn pi trên 2 nhỏ hơn pi. Đã nằm đây các em. Đây thì mình có sin mình dương mà cos thì âm. Sin thì dương mà cos thì âm nha. Rồi. Thì mình sẽ có nè. Cos 2A sẽ bằng 1 trừ 2 lần sin bình phương A. Như vậy sin bình phương A sẽ bằng 1 trừ cos 2A chia 2. Sẽ bằng 1 trừ 1/3 chia 2. Cho nên là 2/3 chia 2 là cuối cùng ra 1/3. Và vì sin đây là dương này cho nên mình cho sin A căn của 1/3. Và sin của A mình bằng căn 3 chia 3. Ta có cos bình phương A
sẽ bằng 1 cộng cos 2A 1 cộng 1/3. Như vậy là bằng mấy em? 3 cộng 1 là 4. 4/3 chỉ 2, như vậy là 2/3. Cos âm, cho nên mình có cos A sẽ bằng trừ căn, sẽ bằng trừ căn 6/3. Rồi tan ra thì bằng sin A chia cos A. Sin là bằng căn 3/3 này, cos là bằng trừ căn 3/6 này, trừ căn 6/3 thì bằng trừ, cho nên là trừ căn 2/2 ha. Bằng trừ căn 2/2. Đó. Thông qua bài số 7. Bài số 7 là cho cos 2x bằng 1/4. Tính A bằng cos x cộng pi trên 6 nhân cos x trừ pi trên 6. Như vậy chỗ này là cos cộng cos bằng 2 cos cos. Đã có A này. Sẽ bằng 1/2 cos bạn nên làm đang tính công thức biến đổi tích thành tổng ra em. Cos của x cộng pi trên 6 cộng x trừ pi trên 6. X cộng pi trên 6 trừ cho cái này, tức là trừ x cộng pi trên 6. Đó. Sẽ bằng 1/2 cos pi trên 6 pi 6 hết, nhưng mà cos 2x. X của x là hết, là pi trên 3. Bằng 1/2, cho nên là 1/4. Cos pi chia 3 là 1/2. Chỗ đây là 2/4 là 3/4. Bằng 3/8. Và đây là sin nha em. Là sin trừ sin. Cos trừ cos chứ. Cos trừ cos bằng trừ 2 sin sin. Mà câu B nè. Câu B sẽ bằng trừ 1/2 sin cos cộng cos bằng 2 cos. Hôm nay là cos trừ cos. Cos x cộng pi chia 3 cộng x trừ pi chia 3. Đây là cos trừ cos trên 3 trừ cho cái này. Đây là trừ x cộng pi chia 3. Bằng trừ 1/2. Đây là hết. Còn lại cos 2x. X với x bỏ đây. Cho nên là cos 2 pi chia 3 bằng trừ 1/2 cos 2x bằng 1/4. Cái cos 2 pi trên 3 này là trừ 1/2. Như vậy chỗ này là
3/4 bằng trừ 3/8. Tôi qua bài số 8 nữa em. Rút gọn biểu thức A bằng sin 2x trên 1 cộng cos 2x. Về cái này mình cho cả bằng sin 2x là bằng 2 lần sin x cos x. 1 cộng cos 2x thì bằng là 2 lần cos bình phương x. Bây giờ mình đơn giản đi thì nó còn lại tan x là xong. Tôi qua bài số 9. Một sự cáp R được gắn vào một cột thẳng đứng ở vị trí cách mặt đất là 14 m. Đây 14 m. Một sự cáp S khác cũng được gắn vào một cột đó ở vị trí cách mặt đất là 12 m. Biết rằng hai sự cáp trên được gắn với mặt đất tại cùng một vị trí cách chân cột. Đây tại vị trí O này cách chân cột 15 m. Bây giờ người ta biểu tính tan alpha, tan AOB, tan của alpha này nè, tan AOB này nè là bằng AOH, đúng không? Trừ đi BOH. Như vậy ta có nè, tính tan alpha nè. Bằng tan AOH trừ đi BOH. Tăng A trừ B sẽ bằng tăng A trừ tăng B. Trên 1 trừ tăng AOH BOH. Tăng AOH là bằng đối với kia là bằng 14 chia 15. Tăng BOH là bằng 12 trên 15. 1 trừ 14 trên 15 nhân 12 trên 15. Như vậy bằng mấy đây? Chỗ này dấu cộng rồi nha. Dấu cộng nha. Tăng A trừ tăng B lên 1 cộng tăng A tăng B. Như vậy tính ra luôn là bằng 10 trên 131. Đó, bằng 10 trên 131. Tìm góc anh của alpha làm tròn lấy kết quả hàng đơn vị theo đơn vị độ. Như vậy tan alpha là bằng 10 phần 131 thì mình bấm shift solve đúng không? Mình bấm shift tan em là sẽ ra alpha sẽ bằng 4 độ. Rồi, bài đó thôi. Giờ bài số 10. Có hai chung cư cao tầng 1 và 2 xây cạnh nhau với khoảng cách giữa chúng là HK bằng 20 m. Đây. Để đảm bảo an ninh trên nóc chung cư 2, người ta lắp camera ở vị trí C. Gọi AB lần lượt là vị trí thấp nhất, cao nhất trên chung cư 1 mà camera có thể quan sát được. Hình 18. Hãy tính số đo góc ACB. Hãy tính số đo góc này. Phạm vi camera có thể quan sát được ở chung cư 1
Biết rằng chiều cao của chung cư 2 là CK bằng 32 m, AH là bằng 6 m, BH là bằng 24. Làm tròn kết quả đến hàng phần 10 theo đơn vị độ. Như vậy mình tính góc này là bao nhiêu? Như vậy ta làm sao đây các em? Ta có từ đây đến đây, từ đây là 24 m rồi. Đây là 6 m. Như vậy bài này mình phải làm mình nối cái này lên. Như vậy từ đây đến đây là 32, mà đây là 24, nhưng mà chỗ này là 8 này nè. Chỗ đây 20. Như vậy mình có tan chỗ này chữ D đi. Nó có tan nè. DCB là bằng đối với kề là bằng 8/12, 8/20 là mình chia cho 4 ra được 2/5. Rồi tan DCA thì từ đây đến đây là 32, ở dưới đi 6 rồi, như vậy còn lại là 26 chia cho 20 là bằng 13/10. Rồi ta tính cái góc này ACB này, như vậy ta có tan của ACB để mà tan của DCA trừ đi DCB. Đó, rồi như vậy sẽ bằng DCA trừ tan DCB trên 1 cộng tan DCA tan DCB. Tan của DCA là bằng 13/10. Tan của DCB là bằng 2/5 trên 1 cộng cho 13/10 nhân cho 2/5. Như vậy nó sẽ bằng 45/76. Thì từ đây mình sẽ suy ra luôn ACB sẽ bằng ship tan của này nó sẽ gần bằng 30,6 độ thôi. Đó. Như vậy các học sinh lớp 10 thân mến, như vậy bài học số 2 các phép biến đổi lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11 cánh diều đến đây là hết rồi nghe các em. Hôm sau mình sẽ học bài hàm số lượng giác, hàm số nè, lượng giác và đồ thị. Xin chào tạm biệt các em và hẹn clip sau.